friends, we're doing Gai Trúc Xinh this month, and I'm using just two chords. Two black keys, C, E, G. Move down two, and that's your A minor. Then I sing on the A minor. Gai Trúc Xinh, đang đây là Gai Trúc mộng. Qua lối nhỏ bên bờ ao, chị hai xinh, đang đây là chị hai đứng đứng nơi nào? Qua lối như cùng xinh, đứng đứng. If I spread out those chords, here's C again, and A minor, I can use that to accompany my right hand, and I'll play the melody on my right hand.